Iran lại đóng cửa eo biển Hormuz nữa rồi. Giữa cái không khí căng như dây đàn, những lời kêu cứu của những ông lớn công nghiệp tại Hàn Quốc, Nhật Bản, thì lại có một quốc gia đang tỏ ra cực kỳ bình tĩnh, thậm chí là có phần thong thả, đó chính là Ả Rập Xê Út. Mà Ả Rập Xê Út thì lại là một đối thủ của Iran, nhưng tại sao họ lại không hề nao núng? Thực ra sự bình tĩnh này không phải tự nhiên mà có, và cũng chẳng phải vì họ có thỏa thuận ngầm gì với Iran khi mà hai nước vốn không ưa nhau. Bí mật nằm ở một công trình khổng lồ, một vòi rồng bằng thép chạy xuyên qua Đại Mạc mà người Ả Rập Xê Út đã âm thầm đầu tư và xây dựng suốt hơn 40 năm qua. Đây chính là lối thoát hiểm giúp họ có thể ung dung xuất khẩu dầu ra thế giới mà không cần phải nhìn sắc mặt của bất kỳ ai ở eo biển Hormuz. Và ngày hôm nay, hãy cùng giải mã con át chủ bài này của Ả Rập Xê Út. Nhưng mà tại sao Ả Rập Xê Út lại phải tốn công xây dựng con đường riêng? Thì chúng ta cùng nhìn vào tử huyệt mang tên eo biển Hormuz. Nếu các bạn đã xem bản đồ vùng vịnh nhiều lần thì luôn thấy eo biển Hormuz là một cái miệng túi bé xíu, còn cái túi bên trong chính là vùng vịnh. Mọi chuyện sẽ chẳng có gì đáng nói nếu khu vực này luôn hòa bình. Nhưng hỡi ôi, vùng vịnh từ lâu nay đã là một thùng thuốc nổ. Iran biết rõ lợi thế địa lý này và họ coi eo biển Hormuz như một quân bài chiến lược mạnh nhất để mặc cả với thế giới. Và nỗi ám ảnh này tất nhiên là không hề mới. Nó bắt đầu từ những năm 1980 trong cuộc chiến tranh Iran-Iraq. Thời đó người ta gọi là cuộc chiến tàu dầu, khi mà tàu của cả hai bên đều bị tấn công không thương tiếc. Người Ả Rập Xê Út lúc đó đứng ngồi không yên khi nhìn thấy những con tàu chở dầu bị bốc cháy trên biển. Họ nhận ra rằng nếu cứ để toàn bộ vận mệnh quốc gia phụ thuộc vào eo biển Hormuz thì chẳng khác gì đang giao chìa khóa nhà mình cho người khác giữ. Đối với những người hàng xóm khác như Kuwait, Iraq hay Qatar thì họ không có lựa chọn nào khác vì đường bờ biển của họ quá ngắn và hoàn toàn nằm sâu trong vùng vịnh. Nhưng Ả Rập Xê Út thì khác, họ có một lợi thế thiên nhiên ban tặng mà không ai có được, đó là họ có hai mặt tiền. Và hai mặt tiền ở đây là hai mặt tiền biển. Chính từ đây, một kế hoạch thoát hiểm vĩ đại đã được hình thành. Giữa những cơn gió cát bỏng rát của sa mạc Ả Rập, một công trình vĩ đại đã được mọc lên. Người ta gọi nó là Petroline, hay tên chính thức là đường ống dầu thô Đông Tây. Đây là một đường ống bằng thép khổng lồ dài tới 1.200 km, nằm ẩn mình dưới lớp cát vàng, chạy miệt mài từ những mỏ dầu trù phú ở bờ biển phía đông, tức là gần phía Iran, sang tận cảng Yanbu ở bờ biển phía tây, tức là rất xa phía Iran. Chiều dài 1.200 km đó tương đương quãng đường các bạn đi từ Hà Nội vào tận Nam Trung Bộ. Toàn bộ con đường đó không có một bóng cây, chỉ có nắng, chỉ có gió, có cái đó và những người kỹ sư của Saudi Aramco miệt mài làm việc để giữ cho dòng chảy không bao giờ ngừng lại. Kích thước của những đường ống thép này cũng chẳng kém phần kinh ngạc. Với đường kính lên đến hơn 1,4 mét, một người trưởng thành như chúng ta có thể đi bộ khom lưng trong cái ống này một cách thoải mái. Những tấm thép này dày dặn, được bao bọc bởi nhiều lớp bảo vệ để chống lại sự ăn mòn của muối biển và cái nóng khủng khiếp của sa mạc, nơi mà nhiệt độ mặt cát có thể lên tới 70 độ C. Nhưng ống thép thì vẫn chỉ là ống thép, cái làm nên linh hồn của Petroline chính là hệ thống trạm bơm 11 cái khổng lồ dọc theo tuyến đường. Những trạm bơm này giống như những trái tim tiếp thêm sức mạnh cho dòng dầu thô đặc quánh. Nếu không có chúng, dầu sẽ chẳng bao giờ bò nổi qua những dãy núi đá cao chót vót trước khi đổ xuống bờ biển đỏ. Trong suốt nhiều thập kỷ, người Saudi đã không ngừng đổ tiền vào đây để nâng cấp công suất. Từ mức ban đầu chỉ vài triệu thùng, đến năm 2026 mới nhất khi tình hình thế giới căng thẳng nhất, họ đã đẩy công suất lên mức kỷ lục 7 triệu thùng mỗi ngày. 7 triệu thùng so với eo biển Hormuz khoảng hơn 20 triệu thùng thì không nhiều, nhưng với tư cách của một tuyến thoát hiểm thì nó rất nhiều. Nó bằng tổng lượng dầu tiêu thụ của Nhật Bản và Hàn Quốc cộng lại trong một ngày. Khi Iran tuyên bố đóng cửa Hormuz, trong khi các nước láng giềng phải nhìn ống dầu của mình nằm chết dí trong bồn chứa, thì Ả Rập Xê Út chỉ cần thực hiện một thao tác đơn giản, đó là xoay cái van. Dòng dầu thô từ siêu mỏ Gawa, mỏ dầu lớn nhất thế giới, sẽ chảy cuồn cuộn qua con rồng thép này, tránh xa những ánh mắt dòm ngó từ phía Iran, và dòng dầu này vượt qua 1.200 km đổ thẳng xuống cảng Yanbu. Đây chính là lý do vì sao Ả Rập Xê Út có thể kê cao gối mà ngủ trong khi cả thế giới thì đang nháo nhào. Và câu chuyện không chỉ dừng lại ở cái ống dẫn dầu mà nó còn nằm ở cái đích đến, đó là Biển Đỏ. Nhìn lên bản đồ một lần nữa, nếu dầu đi qua eo biển Hormuz, nó phải đi một vòng rất dài qua bán đảo Ả Rập để sang được châu Âu hay Bắc Mỹ. Nhưng khi dầu được đưa tới cảng Yanbu bên bờ Biển Đỏ, quãng đường đó bỗng chốc ngắn lại rất nhiều. Từ Yanbu, tàu chở dầu chỉ mất vài ngày để tới kênh đào Suez và đi thẳng vào Địa Trung Hải. Điều này không chỉ giúp Ả Rập Xê Út tránh được Iran mà còn giúp họ tiết kiệm được một đống tiền chi phí vận hành tàu và tiền bảo hiểm.
trong cái tình hình hiện nay, khi mà phí bảo hiểm cho một con tàu đi qua vùng nguy hiểm đã tăng ở mức trên trời, thậm chí nhiều công ty bảo hiểm có lắc đầu từ chối, thì cảng Yanbu lại trở thành một thiên đường an toàn. Biển Đỏ dù cũng có những rủi ro riêng, nhưng với sự bảo vệ của hạm đội hải quân hùng hậu của Ả Rập Xê Út và các đồng minh, nơi đây vẫn là một hành lang hàng hải cực kỳ thông thoáng nếu so với eo biển Hormuz. Ả Rập Xê Út đã thực hiện một cú gọi là ve sầu thoát xác cực kỳ ngoạn mục. Họ vẫn là một quốc gia vùng vịnh về mặt địa lý, nhưng về mặt kinh tế dầu mỏ, họ đã tự biến mình thành một quốc gia ven Địa Trung Hải. Và chính cái mặt tiền thứ hai này, mặt tiền ở phía Tây này đã tạo ra một sự phân cực rõ rệt trong khu vực. Các nước như Kuwait hay Iraq đang rơi vào tình trạng tê liệt vì bị nhốt chặt trong vùng vịnh, thì Ả Rập Xê Út lại trở thành nhà cung cấp duy nhất còn sót lại để có thể tiếp cận được từ phía Tây. Họ có quyền định giá, có quyền chọn khách hàng và quan trọng nhất là họ giữ được uy tín của một đối tác không bao giờ lỡ hẹn. Vậy là bạn đã thấy, địa lý đôi khi là một cái bẫy, nhưng nếu biết tận dụng và đầu tư đúng lúc, nó lại trở thành một bàn đạp vĩ đại để vươn tầm thế giới. Đó chính là sự khác biệt giữa một quốc gia chỉ biết khai thác và một quốc gia biết tính toán cho những kịch bản xấu nhất. Và quốc gia biết tính toán ở đây, đó chính là Ả Rập Xê Út. Nói đến đây, chắc nhiều người sẽ tự hỏi, Iran họ biết có đường ống này chứ, đến chúng ta còn biết cơ mà, sao họ không phá nó đi? Đúng, Iran thừa hiểu Petrolife là xương sống của Ả Rập Xê Út, và thực tế những nhóm lực lượng ủy nhiệm của họ, ví dụ như Houthi ở Yemen, đã không ít lần thử tấn công vào các trạm bơm của đường ống này bằng máy bay không người lái hoặc tên lửa hành trình. Nhưng đây chính là lúc mà cuộc đấu trí về công nghệ và an ninh phát huy tác dụng. Người Saudi không chỉ xây ống xong rồi bỏ đó. Họ đã biến 1.200 km đường ống này thành một trong những khu vực được canh phòng cẩn mật nhất trên hành tinh. Dọc theo tuyến đường ống, họ lắp đặt hàng ngàn cảm biến rung động địa chấn siêu nhạy. Chỉ cần một bước chân người lạ hay một chiếc xe tiếp cận trong bán kính vài cây số, hệ thống trung tâm điều khiển tại Ả Rập Xê Út sẽ báo động ngay lập tức. Trên bầu trời, các dòng máy bay không người lái tuần tra 24/7 được trang bị camera nhiệt hiện đại nhất để phát hiện bất kỳ vật thể chuyển động nào dù là nhỏ nhất. Đó là chưa kể đến các tổ hợp tên lửa Patriot và các hệ thống phòng thủ tầm ngắn được triển khai dày đặc xung quanh các trạm bơm trọng yếu. Mỗi trạm bơm giờ đây giống như một pháo đài sẵn sàng đánh trả bất kỳ cuộc tấn công nào từ trên không. Và vẫn còn một điều thú vị hơn, đó là an ninh mạng. Trong thời đại 4.0, đôi khi người ta không cần dùng bom để phá đường ống, mà chỉ cần một vài dòng lệnh máy tính để làm tê liệt các máy bơm. Hiểu được điều này, hệ thống điều khiển Petrolife được cô lập hoàn toàn với Internet bình thường. Nó giống như một mạng nội bộ khổng lồ, nội bất xuất và ngoại thì bất nhập. Người Ả Rập Xê Út đã đầu tư hàng tỷ đô vào an ninh mạng để đảm bảo rằng không một hacker nào có thể chạm vào cái van dầu của họ. Chính sự kết hợp giữa sức mạnh quân sự truyền thống và công nghệ bảo mật hiện đại đã tạo nên một tấm lá chắn vững chắc, giúp Petrolife vẫn hiên ngang chảy giữa sa mạc, mặc cho những cơn bão địa chính trị vẫn đang gào thét xung quanh. Bây giờ, hãy nhìn vào bức tranh để thấy sự tương phản rõ rệt. Khi eo biển Hormuz đóng cửa, cả thế giới như một bàn cờ bị xáo trộn. Những người chịu thiệt hại nặng nề nhất là những nước hàng xóm, trong đó có Kuwait. Kuwait là một quốc gia giàu có nhưng nhỏ bé, giờ đây đang đứng trước rất nhiều nguy cơ vì không thể xuất khẩu dầu dù chỉ là một giọt. Iraq, quốc gia có trữ lượng dầu đứng đầu thế giới, cũng rơi vào cảnh khốn đốn khi các cảng biển ở Basra bị tê liệt. Họ có đường ống sang Thổ Nhĩ Kỳ, nhưng công suất thì bé tí teo so với nhu cầu khổng lồ của quốc gia này. Và đừng quên những nước tiêu thụ ở Đông Á như Trung Quốc, Nhật Bản hay không quá xa như Ấn Độ. Đây là những nước nhập khẩu tới 80% lượng dầu của eo biển Hormuz. Khi eo biển Hormuz vẫn tiếp tục bị bóp nghẹt, nền công nghiệp của họ bắt đầu hụt hơi. Giá xăng tăng kéo theo giá vận tải tăng, giá thực phẩm tăng và một vòng xoáy lạm phát đang hiển hiện trước mắt. Và chính bởi vậy, lúc này mọi ánh mắt đang đổ dồn về cảng Yanbu của Ả Rập Xê Út. Những con tàu chở dầu từ khắp nơi trên thế giới đang xếp hàng dài ở Biển Đỏ để chờ đến lượt nhận hàng. Ả Rập Xê Út bỗng chốc trở thành người hùng bất đắc dĩ, là nguồn cung duy nhất có thể giải cứu phần nào cơn khát năng lượng của thế giới. Điều này tạo ra một lợi thế chính trị chưa từng có cho Riyadh. Họ không còn chỉ là người bán dầu thông thường, mà họ là người nắm giữ chìa khóa của sự ổn định toàn cầu. Khi bạn là người duy nhất có hàng trong tay, khi mọi người khác đều bị phong tỏa, bạn có tiếng nói cực kỳ quyền lực trên bàn đàm phán. Ả Rập Xê Út lúc này có thể yêu cầu những điều kiện có lợi cho mình, từ các thỏa thuận thương mại đến các liên minh quân sự. Iran dù đã rất nỗ lực để gây sức ép lên Mỹ và thế giới thông qua eo biển Hormuz, nhưng chính sự hiện diện của Petrolife của Ả Rập Xê Út đã làm giảm đi đáng kể sức nặng của quân bài đó. Một lần nữa, tầm nhìn chiến lược đã giúp Ả Rập Xê Út không chỉ sống sót mà còn vươn lên mạnh mẽ giữa nghịch cảnh. Nghịch lý nằm ở chỗ Iran và Ả Rập Xê Út không ưa gì nhau, nhưng bây giờ
việc Iran chặn eo biển Hormuz lại đang mang đến cái lợi cho Ả Rập Xê Út. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Và bây giờ xin được hẹn gặp lại trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.